that we are all together in full number, all 5 of us, a full house. Good evening, everyone. Chào quý vị. Today is up north. They celebrate my late master's anniversary of his death. Ngày nay là cái dỗ của ngài Tiên Hóa. So as I said, tonight maybe we spend a few minutes talking about him and share some stories about him and what you learn from him. And tối hôm nay mình nói chuyện, mình chia sẻ cái chuyện về ngài Tiên Hóa, học hỏi được ngài Tiên Hóa. The reason being that I personally feel that he's one of the more charismatic and personality, a person I've had a chance to meet with. And the nice thing about his teaching is that the more you think about it, the more you understand. Tại vì thầy thấy ngài Tiên Hóa là một cái vị thánh tăng rất là khéo léo, rất là giỏi. Và cái lời dạy của ngài thâm sâu dễ sợ. You don't be fooled by his simple statements. Đừng có nghĩ mấy cái lời giảng của ngài giảng dị đâu. It sounds very simple and yet it's so profound. Nó rất là giản dị, thực ra rất là thâm sâu. Okay. All right. So who would like to start? Ai muốn bắt đầu? All right. Okay. Who doesn't want to start? Yes? There you go, Nancy. You can get started. Go, Nancy. Go bắt đầu được rồi. Yeah. What do you know Master YongHua? Have you read his teachings or what have you heard? My sister. Sache. What did she tell you about him? Why does she follow him? Sache is a very difficult person, as you may have noticed. She that before she went through a lot. She built a lot of temple. I mean, all kind of. Wherever there is a Buddha statue, she want to come and take a look. Cái bà kia, cái bà Sache là bà chỗ nào mà có một cái tượng Phật là bà tới bà coi cái này. Yeah. Okay. Until she met Master YongHua. And that she started to go there every year. That's when she took us. She took us there like almost every year. She was trying to get a lot of people to go. And I think the big part is that she realized that Master YongHua actually helped her. She'd been through a lot with her son, and at the time, and somehow years later she realized that Master YongHua has helped her a lot. And then the thing that right now and also she realized that when she came to your temple, you tell her more story about Master YongHua that she was eager to know, but she had nobody to tell her about it. And there's a lot of stuff that you told her. That's why she's like so eager. Like she's going to the same path where Master YongHua and my mom was the 5 precepts also. Thank you. And then we integratives, yes. Yeah. And when she met you, I think she's been eager to discuss more about Master YongHua, but when she met you a few years ago, and she realized that wow, that's this one master that always talks about Master YongHua, that you share her story that it makes sense to her, that she understands. So there's a lot more that I don't know that I would love to. Tức là cái cô Sache là cái cô mà đi khắp hết mọi nơi rồi. Rồi cô thích ngài Tiên Hóa, mỗi năm gặp ngài Tiên Hóa mỗi năm là mời rủ bạn bè tới lên chùa viếng thăm ngài. Thích là tại vì thấy là
người có đạo hạnh ha. He's a very virtuous monk. And actually, what happens with Master YongHua is that whenever you meet with him, he helps you. He does it automatically. Quý vị biết không? Cái đặc điểm của Ngài Tuyên Hóa là bất cứ người nào tới gặp Ngài đều được Ngài giúp đỡ. He helps every single person. Every single person. Doesn't matter who you are. Whether you believe in him or not, doesn't matter. Bất cứ người nào tới gặp Ngài mà có thể tin không tin Ngài không quan trọng. Gặp Ngài giúp thôi. How big of a heart he has. Tâm Ngài nó rộng. You know, and to me, it's so touching.你听得懂吗？有谁来翻译给你？我知道，我知道。So later on, you know, the more story I heard about him, the more I understand about him, about what he's about. Càng ngày thì càng nghe những người khác kể chuyện về Ngài thì mới hiểu thêm về con người Ngài là sao. Because each of us whose life is touched by him, we have a certain personal experience, and it speaks so. That's why I love to hear stories about him from different people, because I see how he helps different kinds of people. Thầy thích nghe ta kể chuyện về Ngài Tuyên Hóa. Tại sao? Tại mỗi người kể lại cái duyên, cái nhân duyên của cái chuyện của họ với Ngài Tuyên Hóa. Mình thấy một cái vị tăng mà sao ta giúp mỗi người nó khác nhau chỗ nào. Thành thấy cái tâm Ngài nó rộng như nào. Đối với tất cả chúng sanh, cái tâm Ngài đối đãi tất cả chúng sanh nó rất là rộng. Do you see how generous he is with all these living beings that he met with? He helps them all every single time. Okay? Gặp là giúp. Doesn't care. And that's how compassionate he is. Đó là cái tâm đại bi của Ngài. The one common thing that he helps a lot of people with, he provides relief for our suffering. Một cái chuyện mà Ngài rất thông thường, Ngài giúp tất cả mọi người, Ngài giúp chúng ta giải cái khổ cho chúng ta. Okay. Like Nancy said when she met with Master YongHua, and she had a lot of grief with her son, and she was in pain, he was suffering, and she realized Master YongHua relieved her pain, her suffering. Như cô Nancy cô nói là lúc mà Hồ Dinh mà gặp Ngài Tuyên Hóa thì đang khổ sở vì người con lắm, thì Ngài Tuyên Hóa mới giúp đỡ bớt cái khổ, gánh bớt cái khổ cho cô. Okay, and that's what he does, and that's something that shows me how truly compassionate he is. And cho thấy cái đó, cho cái cử chỉ, những cái hành động, cái hành động cho thầy thấy là cái lòng từ bi Ngài thiệt sự vô bờ vô bến. Okay. All right. Anyone else? Ai có chuyện nào khác nữa không? Yes. Con thì con không có biết và tới năm 2009, tại vì con qua Mỹ năm 2003. He came to the US 2003 and he knew Master YongHua by 2009. Bữa đó là con mổ tim xong thì con được nghỉ xuất viện ra, đừng nghỉ tháng đầu tiên là không. Yeah, open heart surgery, and he was taking a break from his work. Thì con chỉ biết thầy Đặng Trường thôi, tại vì thầy có lâu hận trả his disciple. Rồi con mới đi về San Jose, con hỏi thăm thôi thầy Đặng Trường bây giờ ở đâu. So he went to San Jose and asked people about Master Heng Chang, where Heng Chang was. 2009, Heng Chang is probably somewhere in Hawaii or
down here. Thì con đi hồi con lạc con lên chùa Kim Thánh. And now he was looking around, asking around, and somehow he got lost, and he happened upon the Rosemead monastery, which is a branch office of Master Hsuan system. Thì con lên đó con nói chuyện với người ta thì người ta nói muốn đi thì biết giàu thành chưa, con nói chưa. So he talked to people, and they said, "Oh, have you been to CTTB yet?" He says, "No." And so they said, "Well, there's a bus going to CTTB. Would you like to go?" Vì ngày mai là hẹn con ngày mai lại đây thì đúng ngay ở dỗ mình cũng giống chuyện này. So they said, "Come back tomorrow," and happened to be the same anniversary day celebration. So they would bus people from various branches. Thấy cái chùa quá lớn con khớp, con sợ mình đi không nổi, rồi giờ lát lạc mất xe bus thì cho về con sợ lắm, nhưng mà rồi cũng xong. So he went there and he realized how big the CTTP was, and he was afraid he would get lost, and he doesn't remember which bus, how he's going to get back. Oh, cool. Sau đó con mới phái lại mới đi nữa, thì con lên con thấy chương trình là có lớp thiền đó. Thì con lên, nhưng mà người ta hẹn con là 3 giờ, sắp 5 giờ nó đóng cửa. Phòng tiếp tân 5 giờ đóng cửa. Rồi con đi tới 6 giờ rưỡi mới tới. Tại xe cái dọc đường nó kẹt xe đó. So this is another trip or what? Đây là một cái lần khác hay là cùng cái lần đó luôn? Dạ, lần cái gì? So he liked it a lot. So you notice on the program there's meditation class. So he drove back. He came back another time, and because of traffic, he came late. Thì con tới là tối đen hay là con còn ai không có biết. It's dark by the time he got there. Rồi con vô trong cái khu viên rồi con đi lai thang mình con không biết đi đâu, không biết hỏi ai đứng đó à. And so he went there and he was wandering around. There's no one around. Didn't know who to ask. Okay. Con nó đặt phòng là hết rồi đấy, nhưng mà giờ không biết gặp ai. He also already made reservations for a room, but not a soul around. So whom to ask? Thì trong cái khoảng tối đen như vậy, tự nhiên con nghe có tiếng người, thì để ý lần là gần thì ra là cái ông thư ký mà nói chuyện với con thôi, nó không định tới. And then all of a sudden there's a man's voice, and it became clearer and clearer, became more audible. And it turns out to be the man in the office whom he talked with when he made reservation with. Từ đó thì sao con thấy mà nó có vẻ như là con có tiếp xúc với mình, nên con thích cái giọng thành con lên hoài thôi. Thì nhiều khi con đi lên trễ đó dẫn đường cho con nữa, dẫn đường mà khi mà con thử có phải dẫn đường không thì con chạy chậm lại thì chậm chờ, mà chạy nhanh con chạy ra con chậm lại trước chờ, mà 3 lần như vậy, 3 lần lên khác nhau. Vì tối trên đường nó có đi mà con mắt con đêm nó có cũng biết mà nó giúp mình. Có chiếc xe ở trước thì chậm lại. So what happened is that he noticed that he got help. He would he enjoyed it so he realized that he's being watched over, and he got help from Master Hsuan. So he kept on coming back, and he happened to drive at night time. He couldn't see the road very well. His eyesight is not that good, and he noticed that there's always someone in front of him. There's a car in front of him to lead the way. And he noticed, for example, if he slows down, the car in front slows down. He speeds up, the car in front speeds up. So it's like clearing the way for him. Okay. Thậm chí khi con về trên đó về cũng vậy. On the way back, the same thing. You don't realize that road to CTTB is very dangerous. Yeah. It's not well lit at all. Quý vị biết cái đường mà tới Phạm Ngọc Thanh từ cái chỗ San Francisco cho tới Phạm Ngọc Thanh, đường nó tối lắm, rất nguy hiểm, very dangerous. And you know, they have no safety, some shoulder on the side. There's a patch of road, there's no safety shoulder, and you make a mistake, you go off, and you get in big trouble. That's what happened to one resident there. He got killed. He lived there, and he used to drive between CTTB and the San Francisco, the Gold Mountain temple to provide supplies, because the Chinese devotees would bring the vegetables to Gold Mountain,
and then they would send people from CTV to go mountain to pick them up and drive them back by the truckload. Okay, so this man here is a resident and he's a teacher in high school. I know him personally, and he's a good man. And he was driving back from Gold Mountain on that road, and he went off that shoulder. You know, I don't even remember. There's a section of the road where there's no shoulder at all, and there's a low level. He went off that, and he was killed. And he left behind him a wife and a son who is in the boys' school. The son was like 10th grade or 9th grade. I don't remember. Yeah. So that road is dangerous. Anh thầy kể cái chuyện mình nghe cái con đường đó, con đường nó nguy hiểm lắm. Tại con đường tới từ San Francisco tới vào Mạc Thành nó có một cái khoảng rất nguy hiểm. Là bên cái lề đường nó không có này. Mà cái gì mà đi mà ban đêm mà lái không để ý. He fell asleep by the way. He dozed off, which usually do. The road is boring, there's nothing there. I doze off to myself often. Thì lái người ta cũng ngủ gật như vậy luôn. And so there's a section there. Thành có một khúc khoảng đường mà không có cái lề đường bên cạnh. Thành cái ông kia ông ngủ gật một cái, xe ông rớt ra khỏi một cái ông chết. Tai nạn xe cộ. Để lại một bà vợ với một người con trai học lớp 10. Okay. I'm sorry I stole your thunder and I finish the story later. Lát thầy kể xong cái chuyện sau. Yes. Go on. Con rất là nhiều cái cảm ứng và hậu nhất nên con rất là biết ơn, nhưng mà không bây giờ kể hết. Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái mùa đông mà con xuống đây với thầy thì còn là con cũng chịu trở lại đó. Thì con trên đó có nhiều Phật thất ở trên đó trước khi xuống thầy. And so he believed he got a lot of help from Master YongHua, and many times, and so he'll briefly mention one big one. The last one is that he was before he came down here 2 years ago to participate in our Chan Qi, and he was up there in CTTB doing the 4 Qi. Thì trong lúc con đang lại Phật cũng giống như mình đây lại niệm lại thì khoảng 3 giờ chiều. Con đang lại thì con thấy ánh sáng 3 giờ chiều đúng giờ đó còn sáng lắm. Con thấy một tia sáng chớp như đom đóm vậy đó. Bay bên hông mình lúc con đang cố xuống lại thì trúng ngay cái đầu con. Cái con quay lại nó không biết ai lại đầu mình thì không, mọi người đều lại hết. Thì khi mà con xuống đây con không biết cái đó ý nghĩa là gì, mà khi con xuống đây với thầy ngồi thì nó đau. Mà khi con nhớ cái ánh sáng đó thì nó không đau. 2 ngày như vậy không đau. And he was bowing at 3 p.m. in the afternoon where it's still light. He's bowing to the Buddha, and it's like everyone else. And he noticed there's a small source of light that's floating and around him, and that anh Sáng làm gì đó? And it touches his head. Okay. Lúc nó đụng cái đầu cái chuyện xảy ra ở trên. So he noticed that, and then when he came down here to sit in our chanchi, he was in great pain. I wonder why. And then when he thought about that light touching his head, then the pain went away. Trong những buổi trưa mà ăn cơm trưa thì mọi người nghỉ một tiếng hồ đó. See, now you should try that. Now when you think of the light touching your head, you see, cái này ngồi mà đau chịu không nổi, ngồi tưởng tượng có cái đông đóm, you see a firefly floating around. Thì con xuống đây con mới nói không biết cái đó là hòa thượng giúp mình hay là ma giúp. Bây giờ mình làm thinh mà không làm cứ theo cái này hoài. Bữa mốt có chuyện gì sao con mới lên việc hết với thầy nói mọi chuyện xảy ra con ghét, con không ghét nó đau dễ sợ không, con cũng bỏ lên giao là thầy. Cảnh giới xảy ra mình biết nói. And then he wasn't sure whether it's a help from the bodhisattvas or demons. So he worked because it removed the pain. So he had to report it to me, and I immediately told him that don't be attached to it, drop it, don't look for it.
Okay, and the pain didn't go away, it only got worse, and về sao nữa? Thì cũng bình thường thôi. Nhưng mà con thời gian mà con còn ở một tuần bên đó thì cứ con lại cái tượng hòa thượng ở chánh điện con lại để mới hòa thượng dạy con con. And when he was up there in the Fochi, he would go to the Master Shinoi statue, bow to him and ask him for help. He said, "Please teach me." Thì một bữa đó con thấy cái bàn sách bên tay trái đó khoảng mấy trăm cuốn, ở đâu con lại con vào đại một cuốn thôi. And he saw there's a table of free books from him, so he came with like 100 different types of volumes. He picked up one. Mà con cũng không biết là Surangama Sutra là trên Lăng Nghiêm, con đâu biết đâu. And it's in English. It says Surangama Sutra. He knew the name in Vietnamese, but never learned that in English. Con cầm cái sách lên con nguyện hòa thượng xong con nhớ là một cái một thôi, con không có làm gì, một cái một. And then he prayed to Master YongHua and opened the book. Thì trong đó bằng tiếng Anh thì hòa thượng mới nói là con gặp cái ngũ bộ tâm chú. And then in the English section there, he found the instructions for the heart, the mantra heart. Con nói con mừng vô hạn luôn, con nói con chú thì mình giái rồi mình được vậy là hòa thượng dạy rồi con mừng quá. So he was so happy because he prayed to Master YongHua for his teaching, and he was taught that the heart mantra, the mantra heart. Thì con nhớ trong đó có câu hòa thượng nói là con chú này ai có duyên thì gặp, còn không á vài triệu đô la thì không có bán, giá trị tới như vậy. And he says, the master explains that the particular mantra, if you're blessed and you have affinity with me, I will teach you this. If you don't have enough blessings, even if you pay me $2 million, I won't even teach it to you. Từ đó về sau con tin tưởng hòa thượng, mà những lúc nào con trao đảo khó khăn này con nguyện hòa thượng thì con lập ra, thì cứ một câu dạy là cứ chú Lăng Nghiêm, đọc cái mấy lời khuyên của nó là tay chú Lăng Nghiêm, chú Lăng Nghiêm. And so every time he has in trouble, he prayed to Master YongHua and would ask for help. And quite often he says, go back to Surangama mantra. Đó là cái cảm hứng của con về hòa thượng, cho nên con nghĩ hòa thượng mình như thầy mới nói, ai mà có cái lòng cầu học cái gì đó thì ngài giúp, không có điều kiện. And so that's his experience with it. He feels that if you seeking to learn about Mahayana, pray to him, and you receive help. I feel that it's not only learning whatever you wish, whatever you want, you should pray to him and ask for guidance. Thì nói cái này không phải riêng về cái chuyện mà tu học không, những cái gì quý vị mong cầu mà cần được sự chỉ dẫn. If you wish to provide for guidance, you should pray to him sincerely, and you pray to him long enough, sincerely enough, he will show you the way. This is why I heard from so many people. Quý vị biết cái chuyện này, thầy nghe từ nhiều người nói rồi. Những cái người có những cái ước vọng, có những cái mong mỏi mà được mong mỏi mà được yêu cầu và thường chỉ đường dẫn đường cho. If you wish him to guide you, provide guidance for you, pray to him, bow to him. Nhắc lại những ai mà muốn ngài tiến hóa chỉ dẫn đường cho, nên niệm hồng danh của ngài, nên lại ngài cúng dường cho ngài. Từ từ quý vị sẽ thấy ngài sẽ dắt đường cho quý vị nghe, cho quý vị. I assure you, if you really believe in him, he will show you the way. Thầy quả quyết với quý vị như vậy. Nếu quý vị thiệt sự mà tin ngài, chỉ cầu khẩn với ngài dẫn đường cho mình thôi, chỉ đường cho mình thôi, ngài sẽ chỉ cho. Okay, this is what so many people reported to me. Biết bao nhiêu người nói thầy về cái chuyện này. They prayed to Master YongHua, Master YongHua showed me the way, and they all got help. Tất cả những người thì nghe nói yêu cầu Master YongHua giúp đỡ,
chỉ đường cho họ, đều được chỉ đường. Ok. Cách đây khoảng 2-3 tháng tôi có vợ cháu, hai mẹ con đi lên đó thì đi về cái GPS nó thôi, mà đi về Sacramento thì cái GPS này hiện tên nó cell phone, mà cái đâu có đóng tiền trên cell phone đâu, cái đó đâu những cái thế. And he says a few months ago, his relative and a woman and his niece went to CTTB, and from Sacramento. From Sacramento to CTTB, they have to drive the inner road. They don't take the the shorter route is go the highways. You don't go on the freeways. Từ thành phố Sacramento tới vào nội thành, đường gần nhất là đường ở trong là cái đường nhỏ nhỏ, không phải đường đại lộ, không phải đường freeway. Thành ra quý vị phải biết phải có máy dẫn thì nó đi dễ hơn. So it's when the GPS pay for itself. And we don't remember these roads. Suddenly you roll and then suddenly you turn right, and 7 miles later you turn left, and that kind of thing. There's no way, no rhyme or reason. Okay, cái đường nó khó đi lắm. Nếu mà biết đường đi thì rất là gần. Okay, it saves you about half an hour to an hour. You do it that way. Okay, nếu quý vị đi như vậy đỡ tốn nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ. If you go to 101 back to 101 and 80 to 101, it will be an hour or longer. Nên mà cái đi một cái đường ngoài mà đường 80, cái đường 101 á, thì khoảng chừng hơn 1 tiếng đồng hồ mới tới được. And so the woman and her niece drove to CTB. On the way back, they used the GPS, and the GPS went out of order. And all of a sudden, on the cell phone, the GPS shows up, and they don't have internet connection on the cell phone. They have no internet connection on the cell phone. Go figure. Okay, this is the one thing. If you believe in this great Bodhisattva, he will never let you down. Nên quý vị thấy không? Quý vị thực sự có lòng tin, đặt cái lòng tin ở cái vị Đại Bồ Tát này, Ngài không bao giờ phụ quý vị. Okay? That's why he's a great Bodhisattva, bởi vì Ngài mới là Đại Bồ Tát. Okay? Anyone else? Ai có chia sẻ gì khác không? Yes? Vicky, you must have something. No, okay. Mireya. No. Miss Korea. The funny thing about this is why the CTTB is so fascinating a place. Quý vị biết không? Cái Vàng Bạc Thành là cái thánh địa. Thường người ta tới đó vì cái lòng ngưỡng mộ của Ngài Tiến Hóa. People go to the CTTB because of their admiration and respect for Master Hsuan. That's why he will help you, will take care of you. When you go to that, people go there, they are not disappointed. Nên quý vị biết là những người mà tới vào một thành không ai bị thất vọng. I remember that man who went off the road and killed and died. Vì nhớ chuyện ông chết không? Ông lái xe ra rớt lọt hố mới chết. Okay. Actually, he died about an hour. The other way, I was an hour. Later, I was driving the other way. Okay. Ông đi về phía đó một tiếng là ông chết, rồi tiếng sau thầy lái đi ngược lại tới Berkeley. I drove to Berkeley that day, so it was a personal thing for me. And he died, and his sister ở vào thành mà chết như vậy, chuyện là chết bất đắc kỳ tử, là chuyện không có tốt. It's called accidental death, hững sự.
Hững sợ, sợ vô chỉ祥的 very inauspicious, bad news. Okay? You get the accident and die, it's usually not a good sign. It's not a good sign at all. Okay? You're not supposed to die. You're not supposed to die like that. You're supposed to die when you're 90 or 60 or 70, not when you're 50, driving on the temple business. Yeah, you don't go out CCTV unless you have something to do for the temple, because you go there because you want to live a peaceful and simple life. You know, you simplify your life and so on. So you don't get out unless you're dispatched. They send you out to do things. Otherwise, why would you go out for? There's nothing, nothing that should interest you. So this man died. Cái người này thì chết là chết bất đắc kỳ tử, là một cái hoành tử, là một cái loại chết mà không có tốt, có kết quả không tốt. When you have accidental death like that, you tend to fall. Người ta hoành tử như vậy thường thường là đọa. You hear the stories of people get into accidents, stuff like that, they usually fall. Những người bị như vậy thường thường bị đọa. Okay? And back then I didn't know. I had no notion. I was new. Thầy cũng để ý chứ thầy không biết. And then later on, I kept on hearing stories about that. And it turns out that they recited the Buddha's name for him. Người ta niệm Phật cho ông. You know, you live in the CCTV, you don't have a lot of money. They don't pay you. Không có trả lương như cái vị đâu. You live off your own savings on whatever odd jobs you find in town. Ở cái thành phố đó là cái gì phải tự túc lấy, mà mình để bao nhiêu thì dành bao nhiêu tiền thì xài bao nhiêu tiền, muốn cần tiền thêm thì ra ngoài thành phố làm việc thêm tí như vậy thôi, chứ họ không có trả lương cho cái gì đâu. Okay, there are too many of them, so that they cannot afford to have that kind of overhead. Okay, I was there and I finally talked them into giving $200 of stipend to the teachers because they couldn't make ends meet. Okay. But anyway, so people normally don't pay you. So this man here, he live. You get room and board. You don't have to have any expenses except your own personal expenses. Ở trong cái thành phố đó là cái vị chỉ từ mình có cần nhu cầu gì mình cái cá nhân mình là ấy thôi, chứ còn không có gì hết, không có trả tiền nhà, không trả tiền gì hết, không có xe, không có gì hết, ăn uống đầy đủ hết. Okay. And so he died, and they recited the Buddha's name for him. Thì ông này ông chết là họ niệm Phật cho ông ấy. And then and people were saying, how can he die on running an errand for the temple? Nó tại sao mà để làm việc cho chùa mà chết bất đắc kỳ tử như vậy? Chuyện này chuyện không tốt. And it turns out that he came back in a dream. Ông trở về bao mộng to his son. He appeared, his son related to his mother. Thường gọi cho mẹ nó, nói cho mẹ nó biết. He says, last night dad came back. Nói cho mẹ biết là ông bố đó nó về viếng thăm nó trong mộng đó. He says, you know son, now you man of the house. Bây giờ con á là người đàn ông của gia đình rồi. It's only mother and son, có một con vợ, con mẹ với con còn lại thôi. Okay, you are the man of the house now. Be a good boy. Be a good boy. Get good grades. Study hard and take care of your mother. This is what boys are supposed to do. Is it clear, my boys? Okay, when you're a boy, you're supposed to do good in school. You're supposed to study hard. Get good grades. Listen to your teachers. Ông nói là giờ con là người đàn ông của gia đình, con phải học cho giỏi, phải ngoan và lo cho mẹ đi. Okay. I've gone to the Western Bliss Building
Cha đã về Tây phương cực lạc rồi. So now take care of your mother. I love both of you. Nói là bây giờ cha đã về là Tây phương cực lạc rồi. Cha rất thương con, rất thương mẹ. See that? You don't ever suffer. You don't ever suffer a loss when you're at CTTV. Thành cái gì mà biết á, khi tới vào Mạc Thành không bao giờ thiệt thòi á. Never. Okay. And it turns out later, the monks there tell each other, they said that man actually is the Bodhisattva who came to CTTP to support Master Hsuan. Sau người ta mới nói cái ông đó thì là cái ông Bồ Tát, ông tới vào Mạc Thành để giúp đỡ Ngài Tiên Hoa, ủng hộ cho Ngài Tiên Hoa. Master Hsuan has so many disciples are like that. Ngài Tiên Hoa có rất nhiều đệ tử như vậy. Ta nguyện Ngài đi đâu ta sẽ đi theo để ủng hộ, phục vụ cho Ngài. He has so many disciples who vowed, let me stress, vowed they would follow him, to support him, to aid him in his work. He has so many of them. Ngài rất là nhiều đệ tử như vậy. Okay? Isn't that wonderful? Now you know. It's kind of a shame you don't know him anymore. You can't get to ask him for favors anymore. Nên bây giờ quý vị mà mới biết thì hơi trẻ một tí. Tớ ôm chân Ngài không được nữa. You can't come and grab his feet anymore. Okay? That's why you have to suffer. Suffer pain. Rồi phải ngồi chứ đâu. Cái người thứ hai là cái người thứ hai mà nghe con nói về lòng thành an đang ở Chicago, không nghe con nói lời đánh giá rồi ông chọc xuống xuống nghe luôn. Học làm gì làm bây giờ gọi là. And then the second guy, his friend from Chicago, is coming this Sunday, tomorrow, with the bus with him, is a disciple of Master Hsuan, who also came here to learn, and he went to CTB and followed the example and grabbed a book, and he also learned the mantra as well, the same mantra. So they're starting a new group called the Strong of a Mantra Heart, that kind of group. If you pray, you got the page, then you a member, lifetime member. Okay. Anyone else? Yes. Mẹ con là that's like 27 năm về trước, 27 years. Và nhà con thì lần đầu tiên là tới Áo Sư Phú Đạo, cái chùa đó. Oh, her mother died 27 years ago. Yeah, and then after she been there, and then bà gọi con mẹ ở đây rồi. Cái lúc đó mình thì ở cái San Francisco. And then mình muốn tới đẳng cũng là 1 tiếng mấy. Gần 2 tiếng à? Gần 2 tiếng luôn à? 2 tiếng. Cái phải đợi ông xã làm tới 3 giờ về, nhưng 3 giờ về thì ông mới chở con đi. Cái ông xã về rồi ông thì gọi bạn họ muốn đi cái chùa này đó. Cái bạn nói cũng là xa lắm mà khó lắm. Khó khăn thì số khách của công ty này cái đường này. Khó đi mà thì nó không có bảng gì hết á, không có một cái bảng gì hết. There's no sign. She said we used to be in San Francisco, and the mother says before she died, she says she was at CTTB, so she wanted to come, and she was living in San Francisco, which is 2 hours away. It was very hard back then to get there because no one knows. There's no sign whatsoever. And then on the way mình chạy cái đẳng, it seems like so easy. Yeah, and yet when you get started,
Bắt đầu lái thì bụng như thế nó tới tới ngay lập tức. Tôi cười. Nghe bạn công xã nói thì nhất là xuất khám bệnh thì khó đi đẳng lộn xộn thì nó đẳng thì quá dễ đi gặp hai con thì hai mẹ con thì chọn tình cái mẹ con thì dắt vô cái vô chồng cái người ta làm lẽ lúc đó mình cũng còn khờ không biết cái gì cứ dòm mà cái tường á cái mình dòm giật lấy cái tường xong rồi có cái Phật that's called áo sinh Phú Tà. I think mình nghĩ con nghĩ gì mình dòm cái từ cái over is như Phú Tà luôn khi mình nghĩ that's called áo sinh Phú Tà thì nghĩ vậy thôi. That's là 17 năm trước. So 17 years ago, she went there and just joined him. 27 years ago, and the mother was there, and she saw all these Buddhas on the walls. It must be the 10,000 Buddhas, she says. Before even her sister went there, her Wujin got there. Yeah, that's a long time ago. Like no one knew about it. Actually, she's one of the early visitors. Back then, there's nothing there. Nothing. Hồi đó là mới mua, thành không có gì hết. Cái bạn thành không có gì hết. Hồi đó nghèo lắm, hồi đó không có tiền. Back then he had no money. I heard that he had to get to debt of $1 million to buy the property. Thì nghe nói là ngài phải mượn 1 triệu đồng. Back then it's a lot of money. He only had the Gold Mountain Temple. Hồi đó là ngài chỉ có cái đạo tràng bên Kim Sơn Tự thôi. And then they found this city 10,000 Buddhas, and họ kiếm được cái vàng Bội Thành, and he had to borrow money to get it. And his disciple says, "No, Master, don't get it. It's too far away. No one would come." Đệ tử ngài khuyên ngài đừng có mua, tại vì nó xa quá, mà nó khuất quá, không ai tới đâu. And Master YongHua says, "No, it's okay, I want to buy it." Không được để ta mua. So he borrowed money. He got the debt of $1 million, which is to him it's kind of rare. He doesn't get to that. Thường ngài mua ngài không có nợ đâu. Okay, and it turns out that the reason it was cheap, was selling cheap because they had no water. Cái lý do mà bán rẻ là vì ở đó hết nước, không có nước. They ran out of water, so they had to leave it deserted for years. Họ hết nước, thành ra họ không có sống ở đó được, họ phải đóng cửa, thành ra nó hoang tàn mấy năm trời. Okay. And so finally, the realtor said, maybe we break it up in sell in small chunks. Nhà thương điên. It used to be an insane asylum. So the realtor got smart and said, why don't we break it up and sell smaller parcels? Nói mấy dự tính là người ta tính là cắt từng khúc nhỏ ra xong bán nó dễ hơn. Because no one would sell such a big thing. Okay? And when there's no water, không có nước nữa. And so Master YongHua bought it. They said, it's too expensive. No one knows about it. There's no water. Mắc quá này, xa quá này, không có nước. Làm sao bây giờ? So Master YongHua bought it, and then they drill for water. Rồi đi đục cái giếng. And they tried, and they couldn't find any water. Đục hoài mà không có nước nữa. It's very expensive. Quý vị biết hồi đó mỗi lần đục cái giếng như vậy phải đem mướn cái máy tới, nó đục xuống như vậy, một cái lỗ như vậy là $10,000. Every time you drill down for a hole in a well, it's $10,000. If you miss, it's not $10,000 next time. Okay? And so they were missing a few times, and they called Master Master, no luck. We can't find water. Họ cứ bắn trật hoài, đục không tìm ra nước này. Kêu lại cái hoa thở hoài, sư phụ, không có nước này, làm sao bây giờ? They were panicking. Okay? Đó là mới hơi lo rồi.
So Master YongHua says, drill over here. Ngài Đi Hóa bình tĩnh vào này, qua bên này, trên này, đục bên này, đục xuống cái đụng nước này. So he says, drill over there, you drill down, hit water. That's how they got water. That's when it first started. And then within a year, it's paid off. The $1 million loan is paid off. Nội trong một năm, người ta tất cúng dường. When they first came there, the grass is as tall as human's height. Hồi đó cỏ nó cao bằng cái đầu mình. Okay, so a year later, I'm told that they paid off the $1 million loan. No, năm sau ta cúng dường hết triệu. Okay, and it's a real blessing for us because it's really sacred ground. Đó là phước báo của mình. He says this is the blessings of all of us in this country. Nói là cái phước báo của chúng ta, cái xứ này, cái chỗ đó là thánh địa. That is the sacred ground for Mahayana. Cái đó là thánh địa của Đại thừa. Quý vị tới đó mà cầu khẩn, có nhiều cảm. You go there and pray, you get a lot of responses. This is why people are not stupid. Quý vị nghe không? Người ta không có khờ đâu. Mỗi năm, there's so many buses going there and then coming back. Every single year. Năm nào có người ta tổ chức đi, xong trở về, đi trở về. Why is that? My gut feeling tells me that these people get responses. Đây mình cam đoan quý vị, những người mà tới đó, tới ta cầu. Rồi xong năm nào cũng được, xong năm sau, năm sau mình tới mình xin lại. So every year they go there to pray. You got something? They say, okay, I come back. Okay, see you next year, Master. Okay? Now you know Miraya. You shouldn't have missed it. Nói quý vị biết là đừng có uổng. Đừng uổng cái cơ hội. Okay? If you really need something, you really want something, go there and pray. Thiệt sự thầy khuyên quý vị. Thầy khuyên nó nói cái đó là không phải là thầy nói mà sợ bức khách. When I say that, I say with trepidation because I fear that you will desert me too. But I can be noble and generous. Nếu thầy không sao hết, nếu quý vị được thì thầy cũng qua là cao thượng tí đi. You get what you want, then I become a more noble person. I'm still jealous anyway. Nhưng mình vẫn ganh tị như thường. Only there you get responses from him. Cái tới đó, ngài sẽ giúp. You go there and you pray, he'll help you. Okay. One of my students who has 3 PhDs from University Stanford. Thì có một cái người học trò có 3 cái tiến sĩ bằng tiến sĩ trường đại học Stanford. She's very smart. And she learned meditation from me. Bà học thiền với thầy. And I told her about CTTP. Thầy khuyên bà là thầy kể bà cái chuyện về Phạm Bất Thành. And I told her, you know, you ought to go there. You must go there. Thầy nói là các quý con phải nên tới đó, con phải tới đó. Okay, and you should go there and pray and get help. Nên là tới đó mà khẩn cầu với ngài đi, khẩn cầu với ngài Quán Thế Bồ Tát. Particularly you go there because you can go there, you pray to him or you pray to Wanyin Bodhisattva. Thì bà tới đó mà bà cầu ngài Tuyên Hóa hoặc là cầu ngài Quán Thế Bồ Tát đi sẽ được cảm ứng. Why is that? Because she learned meditation from me. Bà tới học thiền với thầy. And she had back problems. Bà cái lưng nó bị đau. And she sit with me for about 20 minutes. Bà ngồi thiền với thầy, cái lớp thiền với thầy. Có 20 phút lưng bà đau. Her back hurt so much. So what did she do? She got up. Bà đứng dậy. She went in the back room. Về phía sau. She lie down. Okay. Và nằm dài xuống. And then she prayed to Wanyin Bodhisattva. Bà mới là niệm Quán Thế Bồ Tát. And she says, I recite Wanyin Bodhisattva and the pain went away. Bà nói là bà nằm đó, bà đau quá, bà chịu không nổi. She's very tough, you know. She's a very tough cookie.
she endured the back pain for a long time to the point she couldn't take it anymore. So she stood up and she left and she lied down. She had to go lying down. Bà cứng đầu, bà ngồi thiền với thầy, cái lưng nó đau quá mà đau chết điếng luôn, chịu hết nổi rồi, nên lật đật đứng dậy, đi đau rồi phải đứng dậy đi tìm chỗ mà nằm xuống như ngồi không được nữa. Okay, that's why she believed in one in Bodhisattva. Nên bà tin Quan Thế Bồ Tát. She prayed to One Yin and pain went away. Đau gì mà niệm Quan Thế Bồ Tát nó biến mất. It went away. And she told me that night, she came back to the chant class and then during the lecture, lúc thầy đang giảng lớp thiền, bà trở lại bà nói, you know, I have a wonderful experience, I need to relate to you. Bà kể là I was in pain, I prayed to One Yin and went away. Bà nói là tôi kể cho các vị nghe, ông thầy nó dạy tôi là niệm Quan Thế Bồ Tát cần giúp đỡ tôi yêu cầu Quan Thế Bồ Tát giúp. Thì lúc hồi nãy em tôi đau lưng, tôi đau chịu không nổi, niệm một cái là biến mất. Okay, and and then later, I said, wow, you do have affinity with One Yin Bodhisattva. Thầy mới thấy là cái bà này có duyên với Quan Thế Bồ Tát. Trong này thầy mới khuyên bà. I said, you should go to CTTB. Okay, thầy nói là bà nên tới vào một tranh đi, mà tới đó mà khẩn cầu ngài Quan Thế Bồ Tát, because it's One Yin Bodhisattva at way place. You go there, pray to One Yin Bodhisattva is very efficacious. Nói là tới đó mình cầu cho ngài Quan Thế Bồ Tát rất được, sẽ được cảm ơn. She flew to a few months later. She made arrangements. She flew to CTTB. Vài tháng sau, bà mua vé máy bay và bay qua sân bay. By herself, một mình thôi. This is a Caucasian lady, người da trắng. She went to a Taiwanese temple, tới một cái chùa người Tàu. Doesn't speak Chinese, không nói tiếng Tàu. Doesn't know anyone there, không biết ai hết. She flew there by herself because I recommended her. Tại vì thầy khuyên bà tới. That's how much she trusted me. And she went there, and they reserved a room for her in the back house. Người ta để dành cho bà một cái apartment phía sau, cái phòng tốt phía sau. And it's kind of far away. They have the front of the house where you share rooms. With the back of the house, you have like more than an apartment, one bedroom apartment. A bit further back. Cái vị tới vào người ta đó, cái trước mấy cái nhà gần cái văn phòng là gần ngay cái Phật điện thì chia ở từng phòng như vậy. Còn cái vị phía sau có cái apartment, một phòng riêng, thành ra nó hơi xa tí, mà nó hơi khuất một tí. So they gave her an apartment back there. Okay, and so she went there and she checked in. You got the apartment, and of course she knew that 4 o'clock is morning ceremony. Và biết theo cái thói của chùa của thầy là 4 giờ sáng là cung quốc huyết. She got up, okay, brush her hair, brush her teeth, đứng dậy thức dậy rửa mặt, súc miệng, chải tóc. She put on a black robe, okay. She took refuge because at the temple with because I asked her to take refuge. Bà quy với ngài Tiên Hóa, tại thầy nói nên quy đi. So thành Phật tử Đông Hoàng, and then she has 5 precepts staff, còn đắp cái ngũ y nữa, okay. And then she started walking to the Buddha hall. Bắt đầu đi bộ tới Phật điện. And that area where the apartment is very dark. Mà cái vùng đó, cái vùng apartment đó nó tối om, không có đèn, không có đuốc gì. She got lost. Và lạc đường. For half an hour, she couldn't find. Lạc cả nửa tiếng đồng hồ. She couldn't find. Especially she has bad eyesight as well. When she reads, she needs to have this big thick loop. So you cannot have a worse situation. Cái bà này mắt bà yếu nữa,
Mỗi lần mà đọc phải để cái kính hiển vi nó dài một cục như này, đọc như vậy. She has to go like this to read. After all the years of reading all the research paper and so on, her eyesight is so bad. It's like this. So you can imagine, after half an hour, she was completely disoriented. Quý vị tưởng tượng như coi, mắt là không thấy, không biết ai hết. Okay, not a soul around, không có ai xung quanh hết. Okay, and you can't see, thấy không thấy đường được. She looks around, everything's blurred, xung quanh nó mờ không à. Okay, that's how tough this woman is. She got up by herself, walked through the hall, và tough như vậy. Điên mình cũng sợ. Mình khám phá mình bị lạc. So she got lost. For half an hour, she could not orient herself. Nửa tiếng đồng hồ không biết chỗ nào mò bây giờ. Okay, and then you know CCTV at 4 in the morning, it's around 40 degrees. 4 giờ sáng là Phạm Bạch Thành khoảng những 40 độ. If you only have your black robe and the brown sash on top of your normal clothes, mặc đồ thường thôi, mặc cái áo đắp áo đen, xong đắp cái y mũ y, cái y mono mà 40 độ ở ngoài như vậy. She was beginning to freeze, bắt đầu lạnh. And she beginning to panic, bắt đầu sợ. What did she do? Làm gì? Ai Đà Phật. Why she for yourself? She told me, she came back, she told me, and I said, I remember you taught me. Nhớ thầy dạy. I pray to one yin. Và nói, tôi nhớ thầy dạy là tôi cầu cứu Quan Thế Bồ Tát. She says, one yin, please help me out, please help me out. Và nói, Quan Thế Bồ Tát cứu con. As soon as she said that, she recognized the gate, the structure in front, the three gates. Bà mới niệm một tí thôi, mà niệm một hai câu thôi là bà thấy ngay, mất ra thấy trước mặt. You remember, she doesn't see very clearly. Chừng hay dễ sợ lắm. Tại cái bà này mắt bà yếu dễ sợ lắm. She cannot see clearly. You remember, she has to go like this to read. So if you show her this, she cannot tell what is this. Để xa như vậy, she cannot tell this even flowers. Okay, it's that bad. This crazy, this woman is crazy. She's fearless. Cái bà này không biết sợ trời trăng gì hết. So, and all of a sudden she says, as soon as I prayed to Wan Yin, I recognized immediately the front gate. Bà mới niệm một cái á, là bà thấy ngay cái tam quan, cổng tam quan trước mắt. Nó to đồ sộ. It's huge. The gate is about bigger than this building. That's how she could recognize it. And that's the only thing that's lit. Cái đó là cái duy nhất mà có ánh đèn. How is that within seconds, as soon as you recite the one yin's name, you see the gate immediately? Thầy hỏi cái việc, làm sao mà niệm Quán Thế Bồ Tát một cái bộ như cái đó nó hiện ngay trước mắt, sao kỳ cục dữ? How is it possible? Dễ sợ không? Isn't it amazing? Thấy khiếp không? So she recognized as a front of view, so now she remember the way immediately. Bà nhớ cái đường này. And she found herself to the Buddha hole by herself. Từ mình đi kiếm tới cái Phật điện trên bờ. Just like that. Niệm một cái nó hiện ra ngay. As soon as she recited, woo, appeared. Keep them. Isn't it amazing? You don't believe, you have to believe. This woman is no idiot. Cái bà này không phải là cái dân mà dân cờ quả. Bà xì lô cô. Okay? Dễ sợ không? I tell you that CCTV is something else. Cái bà mà thành nó tuyệt vời.
Yeah. That's why I still encourage people to go there. Thành ra thầy vẫn khuyến khích người ta vẫn tới để tự thức vào thành, because it's a wonderful place, rất rất là tuyệt vời. Everyone I know, I want to teach, I encourage to go to CTTB. Tất cả mọi người thầy dạy thầy được khuyên đi vào thành, because it is worth it. Đồng ý không? It is a very special experience. Cái công đức nó lớn lắm. Quý vị chịu khó mà lái xe tới đó, mà bác cái xác tới đó, quý vị tạo vô lượng công đức. You know, if you make the effort to go there, you generate a lot of blessings. You know, a lot of people here in this country, they tell me, những người ở đây nói với thầy là rủ thầy đi Ấn Độ. They tell me, let's go to India, where we can visit all these wonderful places of the Buddha. The Buddha is a birthplace where he's entered Nirvana, where he preached the Dharma. Cái Ấn Độ là một cái chỗ thánh địa. Quý vị tới những cái chỗ nơi Phật sinh ra, nơi Phật nhập Niết Bàn, nơi Phật dạy pháp này nọ. Okay? And I was never very that interested. Thầy chưa thấy cái sự hứng thú. Because I feel that so many of these places are like so far away, and somehow it's a little bit commercialized. It bothers me a little bit. Lý do thầy cũng thích là tại thiết là nó xa. I heard Indian food over there is not that good. Đồ ăn Ấn Độ đó, vùng đó không ngon. So I'm picky about my food when I travel. Okay? Phải đi du ngoại thì phải đồ ăn ngon phải mới đi được. Okay? If you don't have good food, I don't want to go there. If I make sacrifices. Oh, bring sake. She'll cook for me. Okay. Cô nói nếu mình là thầy Ấn Độ đem quả ngân theo, bà sẽ nấu cho thầy. I'm told. Okay, I keep that in mind. Thank you. Thầy nhớ. Okay, cảm ơn. I will. Now you tell me. Bây giờ thầy biết rồi, có đầu bếp. Now I have my chef. I can go. I'm told that back then I wanted to go, and back then they said, you know, the tomato is so tiny. Hồi đó người ta kể thầy, bên kia cà tomat đó, cà chua đó, con trái chỉ xíu vậy thôi. Không có, nó cằn cõi, nó không trồng được cái gì, they cannot grow anything. Okay? It's the food there is very scarce and very expensive and terrible. So I said so it's the and it's so far away. Nó xa quá. I would, you know, and I feel that we need to tell people that here in the U.S. you only have to drive the CTTP. It's that special. Ở đây, quý vị biết không? Quý vị cần lái tới Vạn Phật Thành, để tới Vạn Phật Thành có một cái thánh địa. Right here in the U.S. Okay, it's very special. It's a gift from the late Master Hsuan to the world. Đó là một cái quà cho ngài tiến hóa cho tất cả chúng sanh trong cái xứ này. Okay, take advantage of it. Quý vị nên tới. Okay. All right. So next year, if we move up the Chanchi to the earlier month, and then maybe this time of year when there's an anniversary, we can all go and have a party up there. Là năm sau mình làm cái thiền đất sớm một tháng, xong rồi tới cái mùa này mình rủ nhau lên kia, mình we have a party, okay? We'll rent a hotel and then we have a party. Because they don't party up there. Người ta đi cái họ không có mở party nữa. This woman, she challenged me. She says, if you go, I go with you. She knows me too well. I just thầy chỉ nói là cái con này khôn vậy sao, cái miệng thầy nói thì thầy cũng làm. I only talk, I don't do anything. Yes. He says even that family right there they need 2 buses at least. Yes, Sean. Is this the store there still near the entrance? Do you know?
What story? A store. There's a market there. Yeah, they're still there. They cater to the migrant workers. Có trước ngay cái cổng có một cái tiệm bán tạp hóa mà chỉ bán cho mấy người mẹ tới cơ thôi. Chỉ bán rồi đắt dễ sợ. Very expensive. They only sell to the migrant workers and the CTTB residents. Họ chỉ bán. So I used to go out there and to buy a little ice cream. Hồi đó thì ở đó thì thèm ăn cà lem, thành ra lâu chạy ra mua cây cà lem ăn. Rồi mình mắc cỡ, thành mình về đò mình viện cớ mình mua cà lem cho mấy đứa học trò. So I was pretty clever. I said I was teaching the high school. So I said, "You boys have been good today. I will give you a treat." The simple joys in life. Nhiều khi I remember back thì nhớ lại cuộc đời is very very nice because life is so simple. You know, you walk everywhere. Ở đó cái cuộc sống giản dị dễ sợ. Đi đâu đi bộ này. I walk everywhere. Đi đâu đi bộ. Đi tà 10 phút 15 phút rồi. You walk and takes you 10-15 minutes, you get there. You know, I became known because people ask me, how come he has a car and he doesn't drive? Vì người ta cứ nói mấy Mexico đó, người ta để ý mình lắm nha. I said, this guy is so strange. He has a car, he doesn't drive. He walks in. Mexico đồn nhau, cái ông nó kỳ lắm. Cái ông cư sĩ nó kỳ lắm. Có cái chiếc xe, không chịu lái, không bao giờ lái chiếc xe đó. Đi đâu đi bộ đấy. So life is very simple. Nó sống thoải mái and then you have a certain craving. You can thèm. You have certain cravings for ice cream because they don't serve ice cream at the CTTP. Or nó thèm ăn cà lem. They don't have ice cream. They don't serve ice cream. Hồi đó không cho ăn cà lem, thành mình thèm. And every now and then they have pasta. Rồi lâu lâu they kể chuyện với mình, những cái ăn. The Chinese food is good. Họ nấu ăn tàu ngon lắm. Họ nấu ngon. But every now and then, you know, you sort of, you know, like Hsuan, you sort of miss, you know, boy, it would be nice to have some pasta. You miss the spaghetti and that kind of thing. Yeah. Do you? Yeah, CTTP. Every now and then, I have these cravings. I said, you know, ice cream, and then some days pasta, and then so you know, like once in a blue moon, somebody will give them some shells, you know, those pasta shells, and then they whip up because they have tomatoes already. They grow tomatoes, so they whip up some pasta with the shells, and I love it. So my God, I will fill up the entire bowl of pasta shells, and with the tomato sauce, and those are good times. Yeah. But back then, when I became vegetarian, I decided to give up pizzas. They didn't know how to make pizza. Hồi đó không có pizza. Now we're so spoiled. Now with this temple here, we have 3 ovens. We should buy another one actually. So I buy a 4th one very soon. To make pizza. Cái chùa mình có 4 cái lò để mà nấu, sắp có 3 lò rồi, bây giờ cái lò thứ 4 sắp mua lò thứ 4 rồi để mà nấu pizza thôi. I want to make sure we can make pizzas. and then so you know it's a very humble life. Cuộc sống của họ rất là khiêm tốn. You know, yes. Cousins, a lot of people like that. One of the uncles was in the middle of the night or something, he was sleeping, and something was pushing on him, or something like that. And he jumped up and got, you know. I was wondering, what is that about? What is that about? Yeah. Oh, it happens every night. It happened every night. It's commonplace.
Ok, trước là đi với gia đình tới là cái ông cậu ông ngủ ban đêm, cái có người cầm người ta đè ông xuống. Ông thức dậy ông hoảng. Hả? They lift him up too. Yeah, something like that. Yeah. And they push him down and lift him up, and he jumped up and said, "What happened?" It's just commonplace. It's commonplace in CCTV. You know why? It's an insane asylum. There are lots of crazy ghosts. That's what they said. That's what they said. It's true. It's true. It's true. It's true. Quý vị biết không? Cái chùa đó, cái chùa nhà thương điên. Thành ra cái tụi ma điên nó còn ở đó. There's still a lot of crazy ghosts and demons there. They're still there. They live there. What do you mean, why is there? Hmm? They live there. So not only the lay people, không phải riêng cái người tại gia không, mà cái người xuất gia cũng bị nữa. The monks also have all kinds of problems. Oh yeah, you sleep and they come and they jump on you, they pull your legs, pull your hair, pull your ears. Oh yeah. Now you sure you want to go? You nghe muốn dám đi không? So it's quite commonplace. Only if you are a naughty person. Yeah, it sounded, no, it wasn't me. Yeah. But you're right. Because this person to this day it happened to you too. To you too? No, this person that he's talking about. The first It's one. not I'm not. He doesn't believe in. Yeah, that guy. I know which guy you're talking about. Yeah, he's, They come and tell you, you don't believe we're for real. Hey, buddy, we keep you company. Yeah. He would scream at night. Go to the bed. And then he wakes up and says, I still don't believe it. I don't believe it. Nah, it cannot be true. That's the way it is. You know, there's some people, it's a form of say, hey, listen, you know, they're more than you meets the eye, more than you can see. But these people still don't believe. What can they do? Rõ ràng tới nhắc cho biết là có ma có quỷ mà họ cũng không tin. Scary, huh? He says it happened to him too. We're not going to tell him what he did before. Mình hỏi ông nào trước làm cái gì mà hư dữ vậy. Only to the people who are naughty. Chỉ người mà lộn xộn họ mới tới họ phá. Người đàng hoàng không phá. You see that? If you behave, you're proper, you're respectful, it's no problem. None whatsoever. They are not allowed to harass you. Những cái vị đàng hoàng họ không có quyền đụng cái gì. Những cái người nào mà lộn xộn, nói đó, okay, hành thông tín. So if you misbehave, that's when the guardians they say, okay, that sounds okay, so yours. Tha hồ đấy con. Làm tịch. Okay. All right. Anything else? Ai muốn có chuyện gì khác nữa không? I idolize him, as you probably know by now. Thầy đối với này là thần tượng của thầy. And I feel so fortunate to be able to find my own idol in life. Thầy đó, thành thật nói cái vị thầy rất là có cái vinh dự rất là lớn lao khi tìm được một cái thần tượng của mình. Because until he came along, cho tới khi mà thầy gặp ngài, I have yet to respect anyone. Thầy chưa bị phục ai, cả đời chưa bị phục ai. My ego is so big, cái ngã mà nó lớn như vậy. And couple on that, I was fearless. I don't know what fear is like. Cái thứ gì nữa là thầy không biết sợ gì. So you have to make up for someone who is a total jerk. Một người như vậy không biết trời, không biết đất, không biết sợ trời, sợ đất.
Mấy người đó là mấy người không có xong rồi. Okay. Until I met him, he changed me. Thầy phục ngài, tại nhờ gặp ngài mình mới đổi. He turned me around. Ngài giúp đỡ thầy thay đổi. And that I'm very grateful. Thầy rất là cảm kích ngài vì he never did anything to impress me. Cái này đặc biệt lắm. Ngài chưa bao giờ làm cái gì để mà uy hiếp thầy hoặc là để làm lè với thầy. This is the only person in my life that never tried to impress me. Đây là người đầu tiên trong cuộc đời của thầy. Người gặp thầy gặp biết bao nhiêu hàng người. Ai gặp thầy, người còn giỏi chừng nào để càng làm lè mình chừng nào. Previously, all the important people in the world, the people, successful people in the world, whenever they saw me, they tried to impress me. Tất cả người thầy gặp trước, thành công này, giàu có, quyền quý này, gặp thầy đều là làm lè với thầy. He's a man who never tried to impress me. Đây là người đầu tiên trong cuộc đời mà không thèm gì. Why would you want to impress me? Nếu quý vị thực sự giỏi như vậy thì thầy có gì đâu phải làm lè làm cái gì. Right? If you're that great, I'm so low. I'm a low life. Thầy trình độ thấp làm lè làm cái gì? All his disciples try to impress me. Tất cả đệ tử của ngài gặp thầy đều tới uy hiếp thầy. Uy hiếp thầy. They all impress me. They all try to impress me. They all say, gặp thầy là gồng lên ngân. Thấy tao giỏi không? You see how special we are. All his disciples, tất cả đệ tử ngài Tiên Hóa đều như vậy. Men and women, đàn ông đàn bà đều như vậy. Okay? This man here, small, short, old, weak, never to impress me. Try to impress me. Người nào mộng sư, già, nhỏ, ốm yếu, không bao giờ thèm làm cái gì để uy hiếp thầy, để mà That's the first time in my life. Lần đầu tiên trong cuộc đời mình gặp người như vậy. I remember. Mình nhớ ra đó. I said, wow, what happened? Who is he? Of all the sea people I've seen, rich people, poor people, smart people, gặp với bao nhiêu người giàu, nghèo, thông minh. Okay? They all try to impress me. Ai cũng làm lè với thầy. Người này cũng thèm. And now I remember how every time I saw him, he's just like any of you. Thầy nhớ anh chuyện rõ ràng là mỗi lần thầy gặp ngài, thì ngài nó giống như tất cả mọi người. It's not like I'm the high master. Quý vị biết không? Không phải gặp một người mà thánh tăng như vậy, một người mà quan trọng như vậy, nó là tôi là pháp sư nữa. I'm the great master. Okay? Better remember, I'm the great master. I practice meditation, walking meditation. Okay? Đừng có nói bất cứ người tăng nào nói là tôi là chủ chùa, tôi là pháp chủ, tôi là này đó, tôi là thiền giỏi với sợ, tôi thiền 90 ngày, 100 ngày mà tôi không có ngồi. I practice standing meditation. I don't sit down for 90 days. There's an I there. Vẫn còn cái ngã. You see that?
I practice standing meditation. Tôi đang luyện cái pháp môn là thiền đứng 90 ngày không ngồi xuống. This man here, and wherever, every single time I saw him, mỗi lần thầy gặp ngài, được phép gặp ngài, whether personal audience or from afar, hoặc là mình tới gặp được ngài, nói chuyện với ngài được vài câu, hoặc đứng xa nghĩa là quan sát ngài. He's just like you and me. He's no different. He sits next to you. If it weren't for his robe, you cannot tell he's any different. Nếu như khi gặp ngài mà thấy mà nếu như ngài bên cạnh, ngồi bên cạnh quý vị, nếu mà ngài mặc cùng áo quần giống như quý vị thì là phân biệt ông là khác hơn quý vị chỗ nào, dễ sợ như vậy. That's fascinating to me. Thầy khiếp cái đó, thầy phục cái đó quá đi. And that's what stuck in my mind later on. After he passed on, he entered Nirvana. I went everywhere. I looked for a teacher. And I said, oh my God. None of you can measure up to him. Not even iota. Sau thầy khi mà ngài nhập niết bàn rồi, thầy đi kiếm sư phụ. Kiếm sư phụ, không gặp người nào mình phục được hết đó. Không có người nào hết. I was looking for a place. I was looking for a teacher. Đi kiếm thầy, kiếm cái chùa để mà tu, không kiếm được chỗ nào. And that's what stuck with me. Đó là cái mà thầy cái mà kinh nghiệm cá nhân thầy ngài đó. And that's what helped me understand what his Dharma is about. And sau này cái đó là cái mà thầy nhớ hoài. Sau này thầy tu thì mới hiểu cái pháp này là sao. He is totally selfless. Cái người này không có cái bản ngã. Selfless. Totally. Think about it. He doesn't say, I'm the high master. I'm teaching you a very high level Dharma Mahayana. Therefore, you must be worthy of me. You know? Nói là tôi là đại pháp sư. Cái pháp tôi nó cao minh vậy sao? Quý vị phải xứng đáng tôi mới dạy. You have to meet my standards. Phải có cái tiêu chuẩn của tôi. You see, people are all making demands. He's not making any demands. Ngài không có đòi gì hết á. Think about it. You're doing it wrong. You notice that? This is not how you prepare vegetables. Cái này quý vị sắc nó sai rồi, gọt nó sai rồi. Okay? No standards. He has no expectations. Isn't that wonderful? Can you live like that, folks? Quý vị nghĩ lại cho coi. Quý vị có thể sống được như vậy không? Whatever you do is fine with me. Làm gì cũng được hết. You bad, it's okay with me. You good, it's okay with me. You better, it's okay with me. You worse, it's okay with me. You're so free. Why do you have to make demands so much? Vì thấy không? Tốt cũng được, xấu cũng được, tốt hơn cũng được, xấu hơn cũng được. Sao hết đó? Không có đòi hỏi, không có điều kiện. Sống một cách vô tư, vô lự, vô điều kiện. Cái đó mới gọi là hoàn toàn tự do. That's total freedom. It's called self at ease. Cái đó gọi là tự tại. No matter what you do, I will not get afflicted. Bất cứ cái việc làm cái gì đó, tôi sẽ không bị phiền não. Mấy nãy cool. Thế tuyệt vời không?
Cool bu cool. Huh? I asked someone. Tôi hỏi một cái người. Do you plan to go to CTTP on the bus? Tôi hỏi một cái người kia nói là bà có tính đi vào Mười Thành để xe bus không? Mà nói, yeah, I consider it. Để tôi chuẩn bị. I said, yeah, I'll prepare for it. And then yesterday I asked her again. Ngày qua thầy hỏi lại. So are you going today? Thầy hỏi ngày nay bà đi không? Bà nói, mấy chuẩn bị à? Ông nói là mấy chuẩn bị à? And she was so afflicted. I said, oh, okay. I walked away. bà nói là sư thoại không kịp rồi. Bà giận dễ sợ. Sư thoại không kịp rồi. Mình thấy bà con sợ mình bỏ mình chạy. Why do you have to afflict yourself? Huh? Tại sao mình tự phiền não làm cái gì? You just simply say, oh, I didn't have a chance. Why do you have to afflict? Vì phiền não làm gì? Okay. If you like that, then you are good company. Nếu thực sự quý vị như vậy, quý vị một người mà người ta muốn thân thiện, người ta thân cận. Don't make demands. Đừng có đòi hỏi người ta. Don't say that, why do you keep on yelling at me? Đừng nói tại sao mắng tôi hoài vậy? Why do you keep on losing your temper to me? Tại sao ông cứ nổi giận hoài vậy? Okay. Ta giận kệ người ta. You cannot say that. You cannot be angry when you're with me. Đừng nói là đừng có giận khi mà tới với tôi. You're angry, so be it. Does it make sense? Don't say that when you're with me, you cannot be angry. Nó đừng có nói là nếu mà ông ở với tôi, ông không được nổi giận với tôi. Are you kidding me? It only makes him more angry. Because you're providing resistance. He's angry because he's not getting what he wants. If you say, why are you angry at me? You're providing more resistance, aren't you? He increases anger. That's all he does. Quý vị thấy không? Người ta nổi giận, mình nói là tại sao ông nổi giận với tôi? Thì quý vị đừng chống lại. Mà chống lại như vậy người ta đâu nổi giận, tại người ta không vừa ý. Mình chống người ta đâu có thỏa mãn người ta đâu. Nó giận thêm mà. Make sense? Jody, why are you angry at me? Tại sao ông nổi giận tôi vậy? He's angry because he's angry. Why do you have to explain? He's just angry. Người ta giận thôi. Why does it have to make sense to you? You are making demand. You're saying you cannot be angry at me. It has to make sense to me for you to get angry at me. That's nonsense. Anh quý vị cứ nói là cái thái độ quý vị là ông mà nổi giận với tôi là không được. Tại sao vậy? Ông mà giận là phải có lý tôi mới cho phép ông giận. Think about it. You cannot be angry unless I approve of it. It has to make sense to me. Nó phải có lý tôi mới cho phép ông nổi giận. Then it makes no sense. It makes no sense for me to be angry anymore. Nếu mà phải có lý thì giận làm gì nữa? I get angry because I don't need a reason for it. I insist. Mỗi lần thầy nổi giận, thầy chỉ nổi giận thôi. And this is by the way, quý vị biết không? Cái này cái đặc biệt của cái chương trình huấn luyện sa di thì tụi nó sắp ra thì mới nói cho anh giảng quý vị nghe đó. This is what's special about training program. I just get angry. I look at him and why are you doing this? I said, oh, Master's angry again. So they run away. There's no rhyme or reason. I said, why? It's part of the training. Because when you become fully ordained, you will come at you for the same thing. It's just this is blow up at you for no reason. If you say,
I'm a monk. How dare you get angry at me? How can you help him? Thấy thầy dạy cố ý như vậy là như khi mình nổi giận thôi mà before I see his face I will get angry already. You don't even realize the anger is building up as soon as I turn the corner. Look at what? They don't get it. Tại vì lúc người ta giận, người ta chỉ giận thôi, không cần lý do. I remind you, people get angry, they have their own reason. They don't need to explain to you. Period. Okay? This is our angry. That's it. You cannot say, why you like yelling at me? It's nonsense. He's just yelling at you. Deal with it. Okay? And this is what happens to a monk's life, by the way. People come and yell at us and get upset at us for all the wrong reasons in the world. We are nice people, you know that? Người xuất gia nó khổ lắm. Mình người rất là tốt, mà người ta cái xả mình hoài, cái xì nẹt của mình hoài. Sometimes they get angry, some of their face looks so black and red, and and they don't say anything, it's not, it's not good. Or sometimes it's passive aggressive. Why are you so mean? Master, it hurts. So many ways that people get angry at you. And we are training is that we have to learn to take it. But you guys are, are normal people. You don't have to deal with that. Yell back at them. What the heck? Create a war. Đánh lộn chứ. So you learn to deal with anger. You learn by not reacting. First of all, thầy nói kể cái này là cái gì? Đừng có phản ứng. They blow up at you, don't react. It's very hard to do. Rất là khó. You allow them to discharge anger. Vent it. Cho nó nổi giận, cho nó xả đi. Hết một cái nó hiểu, nó không, then become as docile as a dog. Because they realize how ridiculous they were. And you don't have to say anything. That's when I listen. Mình như vậy cho họ xả thôi. Khi họ xả hết hơi rồi, họ thành mềm như con cừu vậy. Thì họ biết họ lầm, họ sai. Okay? So going back to Master Hsuan. This man's incredible. Yeah, and that's the one thing that so impresses me is that he's so low key. Người nó hay không để ý, không thể nào thấy ông được. Okay? And that's what one of the things I admire most about him. Đó là một cái đức tính mà thầy phục ngài sát đất. I have never seen anyone like that. Chưa hề thấy người nào như vậy. Never. So after all the travels, I went over and met so many monks, and they would say, "Come to me." Thầy gặp rất nhiều thầy rồi. Nó nói, tới đây về với thầy cho chùa, thầy cho tiền, cho bà, cho đệ tử. Come, I take care of you. I give you money. I give you a car. I give you temples. I like you. Okay? And for some reason, I was never enamored of any of it. Con không biết tại sao thầy không bao giờ phục với. And the more people that did that to me, người ta càng làm nhiều như vậy, the more I appreciate what my master stood. Nó thầy mới biết cái giá trị của ngài.
He made me become more loyal to him. Càng càng thấy mình cần mình tin, cái lòng tin mình nó với ngài nó mạnh. You know, that to me personally, to spend my life trying to emulate him, to be like him is the biggest challenge. Nên đối với thầy, bỏ cuộc đời ra mà tu để mà cố gắng mới tới cái trình độ ngài, thì cái đó là cái có lý nhất trong cuộc đời của mình. I found something that's so challenging, so fascinating, so rewarding. Okay, to do. That's why I'm so grateful to you. Bây giờ thầy biết ơn ngài rồi, tại vì ngài cho mình thấy một cái gương, thì mình thấy mình noi theo, mình biết mình làm. I know I can do, and yet it's so worthwhile trying to measure up. Mặc dù biết làm không nổi, đều vẫn cố gắng làm như vậy. Okay? And I'm always amazed at how he teaches me, because you know he can't scare me. Thầy không dạy thầy hay lắm nha. Nhớ không? Thầy không biết sợ mà. And yet he manages to teach me. I would not listen. He still manages to teach me. Mặc dù mình cứng đầu, mình không biết sợ, mà vẫn dạy được như hay. Thầy là một người khó dạy nhất. I'm one of the hardest persons to teach. Thầy là cứng đầu dễ sợ. You know, if you think of being obstinate, I don't think you can find anything more obstinate, anyone more obstinate than I am. Ask Gu Yin. Thầy quý vị biết không? Cái người mà cứng đầu, thầy nói là ít người nào cứng đầu như thầy. Nhưng qua còn Ngân bà biết mà. When you have me down there and I have nothing, they chết tới nơi rồi. Okay, and you have it by my throat. Okay, and say, are you gonna give up? I say no. Kill me. Yes. How long were you at San Francisco? 4.5 years. Ở đó 4 năm rưỡi. Yes. The master Hsuan, did he buy the temple in Figueroa? Figueroa? Yeah, that's the Highland Park. Yeah, he bought it. Yeah. It's the first temple in Southern California, by the way. At their first temple. They were at a small temple donated by, I believe, Helen Wu or something. And then they started coming. Helen Wu wanted Master YongHua to bring his Dharma to Southern California, so she bought this small place. And then they outgrew it very quickly, and they moved to that current temple. And they stayed there ever since. Ngài lúc mấy lâu rồi, cái bà hộ pháp, bà mua cái căn nhà thỉnh Ngài YongHua xuống. He sent Master Hận Trao and Hsuan to go down there first, in the first temple. Rồi Ngài YongHua phái Ngài Hận Thật, thầy Hận Châu xuống đây. Rồi sau này họ chuyển qua cái chùa bây giờ đó. And the current location is the second purchase they have. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì khác không? Yes? All right, if you have no questions, we can... Yes? So, they went to visit today? Yes. In Ukiah? Ukiah. Once a year? Or once a year. Yeah, they do it once a year. It's a lot of people there. A lot of people. This is why you want to have a party. You go there and have a party. We just stay in front, bring our beer and our ice cream. it's on the 6th every year? Yeah, during I think June or that time frame. Yeah, 5th lunar month. Yeah, the 10th day, something like that. That weekend, that one weekend, so that people can go
three divinities with him. It's one of the things that's kind of charming to me because they're there in order to show their gratitude. Cái ngày đặc biệt là tại những cái ngày mà mọi người tới đó để mà tỏ cái lòng biết ơn với Ngài. Okay. The other Dharma assemblies, it is only for him, and chỉ cho Ngài thôi. So that's why he touched so many lives, people's lives, that they feel like every year they need to do something to show their gratitude. Thành ra Ngài đã giúp đỡ biết bao nhiêu người, thành ra mỗi năm biết bao nhiêu người đó họ phát cái tâm tới đó họ để tỏ bày cái sự cung kính, cái sự biết ơn. It's kind of cute. Yes. How many disciples did he have? A lot. He has a lot of disciples. Ngài có rất nhiều đệ tử. Many disciples. He's not as popular as, let's say, the great, the more famous Taiwanese masters or Chinese masters and so on. But he has a lot of disciples everywhere, throughout the world. Thực ra Ngài không có nhiều đệ tử như những vị tăng như Đài Loan hay là Trung Quốc đâu. Họ nhiều đệ tử. Nhưng Ngài đệ tử của Ngài là khắp tất cả thế giới. He has an international following. Ngài có rất nhiều cái người đệ tử trong khắp tất cả quốc tế. Okay, yes. But as well, he's the person who has Yeah, he's the first one who taught Mahayana. What's so special about him? Ngài là người đầu tiên mà dạy Đại thừa ở xứ Bỉ này. Mahayana. The Mahayana that we're practicing originated from him. Cái pháp Đại thừa chúng ta tu đó là xuất gốc từ này. Until he came along, there's no Mahayana in the US. Cái Đại thừa trước khi Ngài đến ở xứ Bỉ chưa có. What is meant by that is that they have some Mahayana books. People will explain Mahayana sutras. Có nghĩa về ý nghĩa thầy nói là trước khi Ngài đến có sách về Đại thừa, có người giảng về kinh về Đại thừa. But there's no one who understood Mahayana until he came. Nhưng để không ai hiểu Đại thừa. Yes. his master YongHua. Hsuan is before him. He's not your masters. Yes. Hsuan. Yeah. He also came to the. No, he's in China. He stayed in China. But he sent him over. No, he didn't quite send him over. It's what happened where in the system. Ngài Hư Vân là ngài thầy của ngài Tiên Hóa. What happened is that Hsuan passed the patriarch position to Master Hsuan. Ngài Hư Vân truyền cái tổ vị, cái địa vị tổ cho ngài Tiên Hóa. Now that system is such that thì trong cái hệ thống đó, each patriarch is supposed to do what they're supposed to do to propagate Mahayana. Đối với vị tổ đó, họ có cái trọng trách của họ là truyền cái Phật pháp. Okay, so it's up to patriarch to do whatever they need to do to propagate it. Thành ra mỗi vị tổ họ có một cái phương pháp riêng để mà truyền pháp. Okay, so you compare, for example, between Master Hsuan and Master YongHua. Vì mình ví dụ cho hạn cái sự khác biệt giữa ngài Hư Vân với ngài Tiên Hóa. Okay. Master Hsuan stayed in China. Ngài Hư Vân ở bên Trung Quốc. He built temples. Ngài xây chùa. He renovated a lot of temples. Ngài sửa sang tu bổ rất là nhiều chùa. And his disciple did the same thing. Rồi đệ tử của ngài cũng làm như vậy. Okay. So one of his major work, Master Hsuan, is to restore
the Chinese temple because they went through the period where they dilapidated. So Master Hsuan became very famous. So they made a lot of offering to him. So he used all these offerings to restore temples. So he went from temple to temples. He restored them. He lived he goes to the temple. He lives in the stables. He doesn't live in the temple. He fixes a stable where they keep the animals for himself. Among all this, it takes a while before that odor goes away. You know that. You know what I'm talking about. When you keep the goats and the horses and the cattle, there's a smell there. It doesn't go away. You know that, don't you? You see, you guys are so. You guys are so smart. You don't know what it's like to live in China in the stables. It smells. Day and night. It smells. Huh? Here, I have a boy I brought to paint. I said, I put some mask on. Okay. I'm going to hurt myself. You think that's more dangerous than the smell of all these nitrogen and all these animals' excrement? It's been there year after year after year, gets into the soil and the excuse my language, all the other stuff they pour down there as well. There's no flush toilet over there. And so the soil is permeated all this. And he stayed there in the stable. This is such a beautiful thing. Then he stayed in the stable, he fixes the temples, and when he's done, he moves on to the next temple. He doesn't say, now it's my temple. He gives it, here, you keep it. So Master Hsuan is very famous because he teaches a lot of Westerners and he's very famous, teaches a lot of, he's a Chan master, but he's known to be, has spiritual penetration and he fixes temples. So a lot of Chinese temples are restored because of his work. Major temples. Okay. And you compare, yes? When you're done. Ngài Hư Vân là ngài sửa tu bổ cái chùa. Mình phải biết không? Tới đâu ngài sửa cái chuồng bò này. Ngồi bà ở đó, bà sửa chữa tu bổ chùa, sửa xong rồi mới đi. Mình cái vị biết là bên ngày xưa mấy cái chuồng bò nó hôi vậy sao? Nó hôi, mùi hôi nó của những cái đồ xú ế của bò, trâu, vịt, gà này nó hôi vậy sợ, nó hôi hả? Ngài ở đó. Yes. I found in Korean website, I don't know, maybe everybody knows. Is it true when he purchased the property in 2000, he bought it cheaper than it should be because they couldn't find enough water source? That's right. And then it says somehow mysteriously they found water again. Yes. Does he came after Second World War? Yeah, his time came in the late 1950s. Does why have anything to do the role that the United States had with other countries of going, kind of supporting the going against the bad guys? No, he has nothing to do with politics. He's only pure Buddhism. He doesn't engage with politicians. No, with regards to politicians, but probably there was already a perspective or that, like you said, that seats were ready to in the country. Yeah. So what happened is that Master Hsuan is restoring temples. Master YongHua brought Mahayana to the U.S. because he realized that he can no longer teach Mahayana in China. It's time to go to the U.S. Cái khác biệt đó là ngài Hư Vân là ngài tu bổ chùa, còn ngài Tuyên Hóa việc ngài đem Phật pháp qua xứ Mỹ này. Thì trước khi ngài qua đây có sách Đại thừa, có người giảng kinh Đại thừa, nhưng không có người nào hiểu Đại thừa. Sự thật là vậy, chưa ai hiểu. Ngài đem cái Đại thừa qua để giảng cho người ta hiểu. So he came, brought Mahayana, and he taught Mahayana.
and he trained Mahayana people to understand Mahayana. Đem đại thừa qua, dạy đại thừa xong ngài huấn luyện đệ tử để đệ tử hiểu đại thừa. This is what they do. The patriarch's job is to make sure that people understand Mahayana. Whatever it takes, the next generation must understand Mahayana. Cái việc của tổ sư là dàn xếp để cái đời sau nó hiểu được cái Phật pháp mới đi được. Then they can leave. Yes, sir. This is Master Hsuan. The other one is Hsuan. Xiyu. Yeah, that's the predecessor. Yeah. Dalai Lama. Please don't take me wrong. Okay. You see, that's what happens to me. People ask me questions, I open my big mouth, and I say a lot of things are wrong. Okay. Hồi nãy hỏi về Đạt Lai Đạt Ma làm sao? Dalai Lama is very low compared to these patriarchs. Ngài Đạt Lai Đạt Ma còn thấp đối với vị tổ này, thấp. Không thể nào so sánh. Yes. Just my personal opinion. I don't know anything. Thầy không biết gì hết. Bây giờ mới tìm thầy. Were there any doctrines already on this country? What? Or were there any other doctrines in this country? Yes, there was Zen. Zen was here. So Zen, which is the Japanese version of Chan, is here. He's still here. Ask him. Okay. There's a difference between the words and the people who really understand what it's about. Okay, and that's why if you want to learn, I recommend you go back to the lineage, where that the proper Dharma lineage, Orthodox Dharma lineage that Master Hsuan transmits, he got from Master Hsu. So they certify each other. It's the real thing, the real deal. You shouldn't trust people like me. I'm a nobody. Okay. You should trust people like Master Hsuan and his disciples. If I say something wrong, if I say something contradicts them, you should believe them. You shouldn't believe me. That's a fact. Okay? That's what the system is about. It gives you the assurance that you're learning the proper stuff. Because I could be, off my rockers and I just say things because I'm stupid. What can I do? Okay. People keep on asking me questions. That's why I keep on opening my big mouth. Yes. So how many disciples that Master Hsuan has that like you, that talk about the Dharma and then he has I don't know how many, but he has in the US? Yeah, then he has several. So. Câu hỏi là đệ tử Ngài thứ hai giảng kinh này nọ như chùa mình thì nó có nhiều người giảng kinh. Okay. Anything else? Yes? Okay. Enough for tonight then. It's 10 o'clock already. Giờ thầy nói vậy là cũng tới 10 giờ tối rồi. Okay. So thank you. We'll be here. Okay. Good night, everyone. Chào quý vị. It's wonderful. The gift he brought to our world. It changes people's lives. Mình chỉ nói là mình cần nói là đại khái là cái ngày cái công lao ngày lớn, ngày thay đổi nhiều người, thay đổi cuộc đời nhiều người. Yes, sure. The gift is that he brought the teachings to this country. And the teaching is about
we learn how to resolve our problems. Okay. Cái Phật pháp là giúp quý vị hiểu cái cách để mà giải quyết vấn đề của mình. How to deal with an angry person. Làm sao mà giải quyết cái người ta giận với mình. Okay. How to deal with your anger, with your greed. Để giải quyết cái tham lam của mình. Yeah, and you pay attention, you find more and more ways how to deal with that, and reduce your afflictions. Như vậy sẽ bớt cái phiền não. Okay. Yes. Seated 10,000 Buddhas. Yeah. Right now, there's a young monk, I believe, Master Hsuan. He's the acting abbot. Thì bây giờ vào Mật Thành có thầy Hưng Lục là vị phương trưởng mình. Okay. He's been the acting abbot for, I believe, the last 20 years. Thầy đã làm phương trưởng hơn 20 năm, over 20 years. He's young. And he did it for 20 years? He's 20 years. So what does that mean by young? Young meaning that compared to me, he's young. Hả? Hận lục. Lư, chia lư, lục đó. Yeah, he's the acting abbot. Yeah, acting abbot. Yeah, he's in charge. Yeah, he's in charge for a long time. That's impressive. Yeah, đó là công đức lắm. Mới làm because you get very afflicted when you're an abbot. You have all kinds of problems thrown at you. Cái người phương trưởng có nhiều phiền não lắm. Người ta cứ làm phiền mình hoài. They afflict you all the time. You find ways to afflict you all the time. Master, can I, can I get some water? Master, can I get some can I get some light bulbs? Master, can I? Master, how do they decide who's the person to be in charge of their house? They designate the next one. Who picks it? Yeah, the abbot designate the next one. Oh, who designates this? Yeah, the current one designate the next one and so on. Or they take a vote. So many depends on many ways. Usually these people they take a vote. And what happened is Hsuan is the abbot because Master YongHua put him there. So no one dare touch him. They tried, but they couldn't get rid of him. Because Master YongHua, you should be there. So no one dares contradict Master YongHua. Yes. So we try to get rid of this? The rest of the monks. It happens. Like sometimes, one time, for example, I remember after Master YongHua passed away, and people would be feeling very bad. Okay, thì nhớ con lần kia sau khi ngài Tuyên Hóa qua đời nhập niết bàn thì người ta ai cũng buồn. And so the kitchen manager started cooking fantastic dishes. Cái bà đầu bếp bà bắt đầu nấu ăn ngon. She has a chain, the family has a chain of vegetarian restaurant in Taiwan. Cái Định Hòa có một cái nhiều cái nhà hàng chay bên Đài Loan. She's excellent. So every day we have tremendously tasty food. Mỗi ngày nấu ăn ngon. Every single day is a different dish. Every single day for months. Mỗi ngày đó, mấy tháng trời ăn khác nhau. Giỏi nổi như vậy. It's how good she is. And all the monks and we were looking forward to lunch. Rồi mỗi giờ trưa là ai cũng hăm hở mà về phòng ăn mà ăn. Because it's very tasty. Trust me, it's so good. And I see these monks, okay, and when they eat, they forget. And it's so good that we forget about ourselves, we forget about our manners. Quên làm bộ làm tết luôn nè.
We're supposed to act like nonchalant, like I try to do on Sunday at lunch. Oh, yeah, thank you. Yeah. It's good, it's good. Thank you very much. But these monks, we are chomping it down. I'm serious. I was watching all of them. And it was amazing. The abbot Henglu is there, and I see everyone has piled 2 plates. And we piled up like this, and we and it's so nice. Trust me. It makes you feel so good. Cho nên đồ ăn nó ngon nè, mình thấy thoải mái sung sướng. Lúc mình đang buồn nhớ, we worry about our master, we feel bad about our master. And now we have a nice meal, and it's very comforting. And so everyone's going like this, and especially on Sundays, there are all these visitors coming in, and we all still going like this. We forgot about everyone. Okay. So one day I was so embarrassed. I came to Hangdu. Bữa kia ngày thầy mắc cỡ, thầy tới nói chuyện thầy luôn. I said, Master Hangdu, Master, you find something wrong the way we eat lunch? Thầy hỏi, bà thầy có thấy mình ăn trưa có gì nó lạ không? Gì nó sai không? Said, no. I said, don't you feel that we enjoy our lunch too much? Thầy hỏi là bà thầy không nghĩ là mình cái đồ mình ai cũng thích ăn trưa quá lố không? He said, I said, I'm not worried about that. I'm not worried about on Sundays only. When I see we have all these visitors coming to us, a place of true cultivators, and we have all these cultivators chomping away the food. It's not good for our image. Thầy mới nói là thầy để ý không? Chủ nhật người du khách ta tới, ta thấy mình người gì mà chân tu mà ăn mà ngon, thèm thuồng ngon lành như vậy, thì nó mất cái thiền vị của cái người chân tu. He immediately wrote a memo to the kitchen staff. From now on, no more good food. Immediately. It's a very unpopular decision, as you can imagine. Okay. Biên một cái bài, cái memo đó là từ đây thì sao không được nấu đồ ăn ngon. It's unpopular among all left home people. Let me assure you, tất cả mọi người xuất gia đều phản đối, including me. I didn't mean it. I was hoping maybe weekdays is okay. But weekends, we should, taper a little bit. We went, we're true cultivators. No more good food. And I was hitting myself. What a stupid. I felt bad. Actually, I felt bad because I saw these old monks. I saw the face, look in the face after they come to lunch. And look at each other. Come on, we have an old monk who is in his 70s. Cái vị đấy, thầy tự thất vọng. I was disappointed with myself. Thầy mới tự thất vọng với mình. Because I realized that I look at the face of the old monk we have. He's in his 70s, 80s. All he has left is look forward to the lunch. Ông bị tăng 70 tuổi, 80 tuổi. Mà một ngày chỉ đợi cái bữa ăn trưa thôi. And I took that pleasure, that joy out of him, out of his life. Mà mình chặt cái nguồn vui được trong cuộc đời đó. I was ashamed. I felt bad for myself. Oh my God, me and my big mouth. When am I going to stop? Thì mình tự trách, mình nói là trời, cái miệng mình thiệt là tồi tệ. Chừng nào mình mới ngừng lại bây giờ? I still have a problem with big mouth. But I felt bad. I really felt bad. I said, my God, how could I? Where's my heart? Nó thầy là người tiên, thầy mới thấy hổ thẹn. Okay. Because that old monk, he looked so disappointed. Ông rất là thất vọng.
How could you? Where's your compassion? Đó bài học của thầy đó. You may be right, but where's your compassion? Mình đúng là một chuyện, thì cái lòng từ bi cái gì ở đâu? Đúng đến độ mà hết từ bi luôn hả? Can you be so right that you lack compassion? That's my lesson back then. I was so ashamed. Nó thầy mắc cỡ vậy sao? Thầy rất là tự thất vọng. Thế rồi, mình đúng mà mình không có từ bi, thì đúng là cái gì? What's the point in being right when you have no compassion? I ask all of you the same question. You think your husband is wrong by yelling at you? Như nói ông chồng có quyền mắng mình. Okay? But where's your compassion? I ask you. Tôi hỏi cái gì? Tôi hỏi ngược lại cái gì? Ổng sai thiệt, mình đúng thiệt đó. Cái lòng từ bi cái gì ở đâu? That's all of you. Đối với đây, nhìn sự bi xin sai nào. And that face of the old monk says it all. Cái mặt ông thầy tu rồi thầy nhớ, thất vọng như vậy. He is so disappointed. Thất vọng dễ sợ. I said, I did it to him. Thầy là cái người tạo cái phiền não. You know, I took joy out of his life as a monk. Cuộc đời người tu sĩ ta có một cái thu phu dừng thôi, mình diệt nó luôn. So I knew I'm cruel by heart. I realized that. Rồi thầy mới biết thầy là người rất là tàn nhẫn. Con sống nghĩ thầy là thầy share this cảm giác thầy quá hay. I was ashamed. Actually, I was so ashamed. I was so ashamed. I felt so bad. Okay, I really it's just one time in my life where I felt so bad. I said, "My God, what did I do? What did I do to this poor monk or this poor man? Mình làm gì? Sao mình hại đời người ta như vậy?" And that's when I still remember, through the years I remember, I keep on making the same mistakes. Rồi từ sau này thầy tiếp tục làm những cái lầm lỗi như vậy đó. I was right, I insist on being right. And I realized, where's my compassion? Rồi từ từ thầy cũng tiếp tục làm cái lỗi lầm như vậy. Mình đúng, mỗi lần mình đúng mình thấy mình thiếu từ bi. So I said, the heck with it. I'm going to be compassionate first. I don't give a damn about being right. Thành bây giờ thầy tập lại. Mình từ bi trước, mình không cần đúng. Từ bi trước. And that's the difference. Cái đó là sự khác biệt của cái đường tu của mình. It's more important to me that you are kind and compassionate than right. Tại thầy chỉ muốn quý vị nhớ chừng đó thôi. Là thầy hy vọng quý vị là có tâm từ bi nhiều hơn là đúng. Là đủ rồi. That's what we're about. That's what Mahayana is about. That's what differentiates Mahayana from Hinayana and Tibetan and Zen and all those things. Cái khác biệt giữa cái đại thừa với những cái phát chân đó thôi. Cái đại thừa nó khác, tiểu thừa nó khác, nó phát Tây Tạng nó khác, Zen này nọ ở chỗ là mình từ bi, with compassion, with kind. That's all. That's one very important lessons I learned from there, and that's why I'm grateful to the CTTB. Thằng thầy học những bài học rất là quan trọng ở cái chùa. Yes. Now I understand why like a lot of times that I can hear from the lecture, you always tell us like, who cares if you're right or wrong? Just let it be. And with that example that you gave us, it really beat inside my heart. That poor monk, not many years. Yeah, and later on he died, by the way. And I forget. I never had a chance to make it up to him. You know what?
You know, I made many mistakes. One of the things I do regret in my life, I see this poor and to take joy out of his life is so cruel. It's just, oh my God, what kind of personality? Yuck. It's the difference between yelling at people who can defend themselves versus a monk who's. Anyway, I'm going to cry very soon. It's a big failure in my life. Cái đó là cái sự thất vọng, cái thất bại lớn lao của cuộc đời này. It's one of my biggest failures. Anyway, let's take a break because I need to recover my composure. Thank you for coming. I'm glad we have the chance to share Master Hsuan's story. We never run out of things to talk about this great man. Thành ra thầy rất vui vẻ. This is the first time, by the way, that we consciously decided to share the story about Master Hsuan. Đây là năm đầu tiên mình quyết định mình kể chuyện của ngài Thiên Hoa. Okay. All right. Good night, everyone.